Phần 1. Argentina lại viết nên điều kỳ diệu. Màn lội ngược dòng khiến cả thế giới phải ngả mố. Có một câu nói rất nổi tiếng trong bóng đá, nhà vô địch không được đánh giá ở cách họ bắt đầu, mà ở cách họ kết thúc. Và Argentina một lần nữa đã chứng minh điều đó trên sân Atlanta. Khi đồng hồ trôi dần về những phút cuối, tuyển Anh vẫn nắm lợi thế dẫn trước và chỉ còn cách trận chung kết World Cup 2026 vài phút ngắn ngủi. Thế nhưng, chỉ trong khoảng thời gian tưởng như không còn đủ để tạo nên khác biệt, cục diện trận đấu đã đảo chiều hoàn toàn. Enzo Fernandez gỡ hỏa, Lautaro Martinez kết liễu trận đấu, và Lionel Messi lại xuất hiện đúng lúc để đặt dấu ấn trong cả hai bàn thắng, đưa Argentina giành chiến thắng 2-1 đầy kịch tính trước đội tuyển Anh. Tiếng còi mãn cuộc vang lên cũng là lúc hàng vạn cổ động viên Albiceleste bùng nổ cảm xúc. Nhà đương kim vô địch thêm một lần nữa vượt qua nghịch cảnh để góp mặt ở trận đấu cuối cùng của World Cup. Chỉ còn một thử thách cuối cùng mang tên Tây Ban Nha đang chờ họ trên hành trình bảo vệ chiếc cúp vàng. Nhưng chiến thắng này không đơn thuần là câu chuyện về hai bàn thắng muộn. Đây là chiến thắng của bản lĩnh, là chiến thắng của kinh nghiệm, và trên hết, đó là chiến thắng của một tập thể luôn biết cách bùng nổ đúng thời điểm. Một trận bán kết đúng nghĩa của World Cup. Ngay từ trước giờ bóng lăn, giới chuyên môn đã dự đoán đây sẽ là cuộc đấu cực kỳ cân bằng. Một bên là tuyển Anh của Thomas Tuchel với nền tảng thể lực, khả năng pressing và tổ chức phòng ngự thuộc hàng tốt nhất giải đấu. Bên kia là Argentina, đội bóng giàu kinh nghiệm, sở hữu Lionel Messi cùng bộ khung đã chinh chiến qua nhiều giải đấu lớn. Không ngoài dự đoán, hai đội nhập cuộc với sự thận trọng rất cao. Thay vì đẩy nhanh tốc độ ngay từ đầu, cả hai đều ưu tiên việc kiểm soát khoảng trống và hạn chế tối đa sai lầm. Đội hình luôn được giữ ở cự ly ngắn, các pha áp sát diễn ra quyết liệt ngay từ khu vực giữa sân, khiến những đường chuyền xuyên tuyến gần như không có cơ hội xuất hiện. Trong hơn 30 phút đầu tiên, người hâm mộ gần như không được chứng kiến bất kỳ pha bóng thực sự nguy hiểm nào về phía hai khung thành. Điều này không đồng nghĩa với việc trận đấu thiếu hấp dẫn. Ngược lại, đây là màn đấu trí ở đẳng cấp rất cao giữa hai ban huấn luyện. Thomas Tuchel chủ động xây dựng khối phòng ngự nhiều lớp nhằm hạn chế không gian hoạt động của Lionel Messi. Mỗi khi đội trưởng Argentina lùi xuống nhận bóng, ngay lập tức sẽ có từ 2 đến 3 cầu thủ áo trắng áp sát buộc anh phải chuyền ngang hoặc trả bóng về phía sau. Trong khi đó, Lionel Scaloni cũng không hề nóng vội. Ông chấp nhận để Argentina cầm bóng với nhịp độ chậm, liên tục kéo giãn đội hình đối phương bằng những đường chuyền ngắn, chờ thời điểm thích hợp để tăng tốc. Đó là cách tiếp cận rất quen thuộc của nhà đương kim vô địch. Họ không cố gắng thắng trận trong 15 phút đầu tiên. Họ kiên nhẫn khiến đối thủ tiêu hao thể lực và chờ khoảnh khắc quyết định. Những con số nói lên tất cả. Hiệp 1 gần như trở thành màn trình diễn của chiến thuật hơn là những pha tấn công. Số lần phạm lỗi liên tục tăng lên khi cả hai đội đều không muốn đối phương có khoảng trống để triển khai bóng. Các pha tranh chấp diễn ra ở cường độ rất cao, khiến nhịp trận đấu thường xuyên bị ngắt quãng. Điều đáng chú ý là trong suốt 45 phút đầu tiên, gần như không có cơ hội thực sự rõ ràng được tạo ra. Chỉ số bàn thắng kỳ vọng XG của hai đội ở hiệp 1 ở mức rất thấp, phản ánh đúng một thế trận mà yếu tố an toàn được đặt lên hàng đầu. Từ góc nhìn chiến thuật, đây là điều hoàn toàn dễ hiểu. Tuyển Anh hiểu rằng nếu để Messi có khoảng trống giữa các tuyến, họ sẽ phải trả giá. Ngược lại, Argentina cũng rất dè chừng tốc độ phản công của Anthony Gordon, Jude Bellingham và Harry Kane. Chính vì thế, hiệp đấu đầu tiên giống như một ván cờ, nơi cả hai HLV đều cố gắng buộc đối thủ bộc lộ sơ hở trước khi tung ra nước đi quyết định. Bước ngoặt đang chờ phía trước. Sự cân bằng ấy kéo dài đến hết hiệp 1. Nhưng những ai theo dõi Argentina trong nhiều năm đều hiểu rằng đây là đội bóng càng chơi càng nguy hiểm. Họ không cần tạo ra quá nhiều cơ hội. Họ chỉ cần một khoảnh khắc, một đường chuyền của Messi, một pha xâm nhập từ tuyến 2 của Enzo Fernandez hay một tình huống chớp thời cơ của Lautaro Martinez. Đó là điều khiến Argentina trở thành một trong những đội bóng đáng sợ nhất thế giới. Về phía tuyển Anh, Thomas Tuchel có lý do để hài lòng với cách các học trò vô hiệu hóa phần lớn sức sáng tạo của đối phương trong hiệp 1. Nhưng vấn đề lớn nhất nằm ở chỗ, liệu Tam Sư có thể duy trì cường độ phòng ngự ấy trong suốt 90 phút hay không?
Bởi trước một đội bóng giàu kinh nghiệm như Argentina, chỉ cần vài phút mất tập trung cũng đủ khiến mọi công sức trước đó tan biến. Và đúng như kịch bản mà ít người mong đợi, hiệp 2 đã diễn ra theo cách hoàn toàn khác. Thế trận thay đổi chóng mặt, những điều chỉnh chiến thuật của Lionel Scaloni bắt đầu phát huy hiệu quả, còn tuyển Anh đứng trước thử thách lớn nhất kể từ đầu giải. Điều gì đã khiến trận đấu xoay chuyển chỉ trong hơn 30 phút cuối? Vì sao đội bóng tưởng như đã cầm chắc tấm vé vào chung kết lại đánh mất tất cả? Chúng ta sẽ cùng bóc tách từng chi tiết trong phần tiếp theo. Phần 2. Tuyển Anh vươn lên dần trước, nhưng Scaloni đã thắng trong cuộc đấu trí chiến thuật. Nếu hiệp 1 là màn thăm dò đầy toan tính, thì hiệp 2 mới thực sự là nơi trận bán kết bùng nổ. Chỉ trong hơn 45 phút, người hâm mộ đã chứng kiến đầy đủ mọi cung bậc cảm xúc, từ hy vọng, tiếc nuối cho đến sự vỡ òa của những cổ động viên Argentina. Và cũng chính trong khoảng thời gian này, sự khác biệt giữa một đội bóng chơi tốt và một nhà vô địch thực thụ đã được thể hiện rõ nét. Bàn thắng mở tỷ số. Tuyển Anh cho thấy sự sắc bén trong phản công. Ngay sau giờ nghỉ, Argentina là đội nhập cuộc chủ động hơn. Julian Alvarez liên tục gây sức ép lên hàng thủ tuyển Anh bằng những pha di chuyển thông minh phía sau lưng các hậu vệ. Chỉ trong ít phút đầu hiệp 2, Jordan Pickford đã phải 2 lần trổ tài cứu thua để giữ sạch mảnh lưới. Đó là tín hiệu cho thấy Argentina đang tăng tốc. Thế nhưng, bóng đá luôn chứa đựng những điều khó lường. Khi nhà đương kim vô địch đang mải mê tìm bàn mở tỷ số, tuyển Anh bất ngờ tung ra đòn phản công mang đúng phong cách Thomas Tuchel. Mọi thứ bắt đầu từ một tình huống đoạt bóng ở phần sân nhà. Thay vì giữ bóng an toàn, Tam Sự chuyển trạng thái cực nhanh. Chỉ với vài đường chuyển, bóng đã được đưa tới khu vực nguy hiểm. Morgan Rogers là người tạo ra điểm nhấn bằng một đường chuyền có độ chính xác rất cao, mở ra khoảng trống phía sau hàng phòng ngự Argentina. Anthony Gordon băng xuống đúng thời điểm, khống chế gọn gàng rồi dứt điểm lạnh lùng, không cho thủ môn cơ hội cản phá. Đó là bàn thắng phản ánh rất rõ triết lý của tuyển Anh dưới thời Tuchel. Không cần kiểm soát bóng nhiều, không cần tạo ra hàng chục cơ hội. Chỉ cần một pha chuyển trạng thái đủ nhanh và đủ chính xác là có thể kết liễu đối phương. Ở thời điểm ấy, tuyển Anh chỉ còn cách trận chung kết hơn 30 phút. Scaloni không thay đổi con người, ông thay đổi cách vận hành. Điều khiến giới chuyên môn đánh giá rất cao Lionel Scaloni là khả năng đọc trận đấu. Sau bàn thua, ông không lập tức thực hiện những sự thay đổi ồ ạt về nhân sự. Thay vào đó, HLV Argentina điều chỉnh cách vận hành của toàn đội. Enzo Fernandez được phép dâng cao thường xuyên hơn để hỗ trợ tấn công. Alexis Mac Allister liên tục di chuyển giữa các tuyến nhằm kéo giãn hệ thống phòng ngự của Anh. Rodrigo De Paul đảm nhiệm vai trò điều phối, giữ nhịp luân chuyển bóng và giúp Argentina duy trì quyền kiểm soát. Trong khi đó, Lionel Messi bắt đầu lùi sâu hơn để nhận bóng, kéo các tiền vệ và trung vệ Anh ra khỏi vị trí trước khi tung những đường chuyền mở ra khoảng trống cho đồng đội. Đây là điều rất nhiều đội bóng từng biết nhưng vẫn không thể ngăn chặn. Messi không còn sử dụng tốc độ để vượt qua đối thủ, anh dùng tư duy. Mỗi lần chạm bóng của số 10 đều buộc hàng thủ tuyển Anh phải điều chỉnh vị trí. Và chỉ cần một mắt xích phản ứng chậm, khoảng trống sẽ lập tức xuất hiện. Đó là lý do Argentina dần giành lại quyền kiểm soát thế trận. Sức ép ngày một lớn lên hàng thủ Tam Sự. Khoảng 20 phút cuối trận, cục diện gần như chỉ còn diễn ra trên phần sân của tuyển Anh. Jordan Pickford trở thành cầu thủ bận rộn nhất. Anh liên tiếp cản phá những cú dứt điểm nguy hiểm của Julian Alvarez, Nico Gonzalez và Enzo Fernandez. Mỗi pha cứu thua đều kéo dài thêm hy vọng cho Tam Sự, nhưng đồng thời cũng phản ánh một thực tế. Hàng phòng ngự áo trắng đang phải chống đỡ trước sức ép ngày càng dữ dội. Một chi tiết chiến thuật rất đáng chú ý là Argentina không vội vàng đưa vào vòng cấm bằng những quả tạt liên tục. Họ kiên trì phối hợp ở khu vực trước vòng cấm, kéo khối phòng ngự Anh dịch chuyển theo bóng, rồi bất ngờ khai thác khoảng trống bằng những pha xâm nhập từ tuyến 2. Đó là lý do Enzo Fernandez và Mac Allister có nhiều khoảng trống hơn khi trận đấu bước vào giai đoạn cuối. Tuyển Anh bắt đầu lùi đội hình quá sâu. Khoảng cách giữa tuyến tiền vệ và hàng công ngày càng xa. Harry Kane gần như bị cô lập ở phía trên, trong khi Bellingham phải lùi về hỗ trợ phòng ngự nhiều hơn, khiến khả năng phản công giảm đáng kể. Có thể nói, Tam Sư đã đánh mất điều họ làm tốt nhất
sau bàn thắng mở tỷ số, chuyển đổi trạng thái. Khoảnh khắc thay đổi tất cả. Phút 85, điều mà Argentina chờ đợi cuối cùng cũng xuất hiện. Lionel Messi nhận bóng trong tư thế quen thuộc, quan sát rất nhanh trước khi thực hiện đường chuyền, mở ra khoảng trống cho Enzo Fernandez. Tiền vệ của Argentina không cần quá nhiều nhịp xử lý. Anh tung cú dứt điểm đầy quyết đoán, đưa bóng vượt qua rừng cầu thủ trước khi nằm gọn trong góc lưới. Tỷ số được cân bằng 1-1. Bàn thắng ấy không chỉ đưa Argentina trở lại trận đấu, nó còn tạo ra bước ngoặt về tâm lý. Các cầu thủ áo xanh trắng như được tiếp thêm năng lượng trong khi tuyển Anh bắt đầu xuất hiện sự lúng túng và mất đi sự tự tin. Đó chính là thời điểm bản lĩnh của nhà vô địch lên tiếng. Argentina hiểu rằng đối thủ đang dao động và họ quyết định tung ra đòn kết liễu ngay trước khi trận đấu bước vào hiệp phụ. Làm thế nào Lautaro Martinez ghi bàn quyết định, Messi đã tạo nên khác biệt ra sao? Và những con số thống kê sau trận đã chứng minh vì sao Argentina xứng đáng góp mặt ở trận chung kết. Tất cả sẽ được phân tích chi tiết trong phần tiếp theo. Phần 3. Messi định đoạt số phận. Trận đấu Argentina chứng minh đẳng cấp nhà vô địch. Bóng đá đỉnh cao luôn được quyết định bởi những khoảnh khắc, và tại sân Atlanta, khoảnh khắc ấy một lần nữa mang dấu ấn của Lionel Messi. Sau bàn gỡ hòa của Enzo Fernandez, Argentina không lựa chọn giải pháp an toàn để đưa trận đấu vào hiệp phụ. Ngược lại, Lionel Scaloni lập tức ra tín hiệu cho các học trò tiếp tục dâng cao đội hình. Ông hiểu rằng tuyển Anh đang ở thời điểm dễ tổn thương nhất về tâm lý lẫn thể lực. Đó là sự khác biệt giữa một đội bóng giàu bản lĩnh và một đội bóng còn đang trên hành trình chinh phục đỉnh cao. Đòn quyết định của Argentina. Chỉ ít phút sau bàn gỡ hòa, Argentina tiếp tục tổ chức một pha tấn công với tốc độ cao. Rodrigo de Paul và Alexis Mac Allister phối hợp nhịp nhàng để kéo giãn khối phòng ngự của tuyển Anh. Một cú dứt điểm của Mac Allister đưa bóng tìm đến cột dọc, tạo nên tình huống hỗn loạn trong vòng cấm. Trong tích tắc, Lionel Messi là người phản ứng nhanh nhất. Thay vì dứt điểm trong tư thế không thuận lợi, đội trưởng Argentina bình tĩnh quan sát rồi thực hiện một đường chuyền có điểm rơi hoàn hảo vào khu vực phía cột xa. Ở đó, Lautaro Martinez xuất hiện đúng lúc. Không bị ai kèm sát, tiền đạo của Inter Milan bật cao đánh đầu tung lưới Jordan Pickford. Hoàn tất màn lội ngược dòng 2-1. Đó là pha bóng thể hiện đầy đủ phẩm chất của một trung phong đẳng cấp. Chọn vị trí thông minh, di chuyển đúng thời điểm và dứt điểm gọn gàng dưới áp lực cực lớn. Nhưng nếu nhìn sâu hơn, bàn thắng ấy là thành quả của cả một hệ thống chiến thuật. Messi thu hút sự chú ý của hàng thủ. Mac Allister kéo giãn cự ly phòng ngự. De Paul giữ nhịp và điều phối bóng. Lautaro chỉ việc xuất hiện ở điểm đến cuối cùng. Đó là thứ bóng đá tập thể được xây dựng rất bài bản. Vì sao tuyển Anh đánh mất lợi thế? Đây có lẽ là câu hỏi khiến người hâm mộ tam sư tiếc nuối nhất. Trong hơn 1 giờ đồng hồ, đội bóng của Thomas Tuchel gần như thực hiện hoàn hảo kế hoạch chiến thuật. Họ phong tỏa tốt Messi, phòng ngự kỷ luật và tận dụng hiệu quả cơ hội phản công để vượt lên dẫn trước. Nhưng bóng đá hiện đại không chỉ đòi hỏi chiến thuật hợp lý. Nó còn yêu cầu khả năng duy trì cường độ trong suốt trận đấu. Khi thời gian trôi về cuối, dấu hiệu xuống sức bắt đầu xuất hiện. Khoảng cách giữa các tuyến của tuyển Anh không còn được giữ chặt như hiệp 1. Tuyến giữa lùi quá sâu, trong khi hàng công gần như mất kết nối. Điều này giúp Argentina dễ dàng kiểm soát khu vực trung lộ và liên tục tổ chức các đợt hãm thành. Một điểm đáng chú ý khác là Anh không còn gây áp lực đủ mạnh lên người cầm bóng. Khi Messi, De Paul hay Enzo Fernandez có thêm 1 đến 2 giây để xử lý, chất lượng các đường chuyền của Argentina được nâng lên rõ rệt. Đó là điều tối kỵ khi đối đầu với một đội bóng sở hữu nhiều cầu thủ có khả năng tạo đột biến. Messi và những cột mốc lịch sử. Nếu chỉ nhìn vào bảng tỷ số, Enzo Fernandez và Lautaro Martinez là những người ghi bàn. Nhưng người để lại dấu ấn lớn nhất vẫn là Lionel Messi. Anh tiếp tục chứng minh rằng ảnh hưởng của mình không chỉ nằm ở những pha lập công. Khả năng đọc trận đấu, điều tiết nhịp độ và tạo cơ hội cho đồng đội mới là yếu tố khiến Argentina trở nên nguy hiểm. 2 đường kiến tạo trong trận bán kết giúp Messi nối dài chuỗi trận ghi dấu dày tại các kỳ World Cup lên con số ấn tượng, đồng thời tiếp tục gia tăng thành tích kiến tạo ở đấu trường danh giá nhất thế giới. Đó không đơn thuần là những con số thống kê, đó là minh chứng cho sự ổn định
đáng kinh ngạc của một cầu thủ đã duy trì đẳng cấp cao nhất qua nhiều kỳ World Cup. Ở tuổi mà nhiều cầu thủ đã bước sang giai đoạn cuối sự nghiệp, Messi vẫn là trung tâm trong mọi phương án tấn công của Argentina. Những con số phía sau chiến thắng trước tuyển Anh còn mang ý nghĩa lịch sử với Albiceleste. Argentina giành quyền góp mặt trong trận chung kết World Cup lần thứ 7, tiếp tục khẳng định vị thế của một trong những nền bóng đá thành công nhất hành tinh. Quan trọng hơn, họ đứng trước cơ hội bảo vệ thành công chức vô địch thế giới, điều rất ít đội tuyển từng làm được trong lịch sử. Trong khi đó, thất bại này tiếp tục nối dài nỗi buồn của tuyển Anh ở các trận bán kết World Cup. Một lần nữa, Tam Sư là đội mở tỷ số, nhưng vẫn không thể giữ được lợi thế cho đến khi tiếng còi mãn cuộc vang lên. Đó là bài học đắt giá về khả năng quản lý trận đấu và bản lĩnh ở những thời khắc quyết định. Tuy nhiên, chiến thắng của Argentina cũng đặt ra một thử thách hoàn toàn khác. Đối thủ tiếp theo của họ sẽ là Tây Ban Nha, đội bóng sở hữu lối chơi kiểm soát hiện đại, khả năng pressing cường độ cao và được nhiều chuyên gia đánh giá là tập thể ổn định nhất World Cup 2026. Liệu bản lĩnh của nhà đương kim vô địch sẽ tiếp tục lên tiếng hay sức trẻ và sự bùng nổ của Tây Ban Nha sẽ mở ra một chương mới cho bóng đá thế giới? Chúng ta sẽ cùng phân tích toàn diện trận chung kết, đánh giá những điểm mạnh, điểm yếu của hai đội và đưa ra dự đoán cuối cùng trong phần tiếp theo. Phân bù, đẩy chiến cuối cùng, Argentina hay Tây Ban Nha sẽ bước lên đỉnh thế giới? Vậy là sau gần một tháng tranh tài, World Cup 2026 chỉ còn lại đúng một trận đấu. Từ 48 đội tuyển xuất phát ở vòng bảng, giờ đây chỉ còn 2 cái tên xuất sắc nhất góp mặt trong trận chung kết: Argentina, nhà đương kim vô địch thế giới, và Tây Ban Nha, đương kim vô địch châu Âu. Đây không chỉ là trận đấu quyết định chiếc cúp vàng. Đó còn là cuộc đối đầu giữa hai trường phái bóng đá đang đạt đến độ hoàn thiện cao nhất ở thời điểm hiện tại. Một bên là tập thể giàu kinh nghiệm, bản lĩnh và luôn biết cách vượt qua nghịch cảnh. Bên kia là đội bóng trẻ trung, giàu năng lượng, sở hữu lối chơi kiểm soát hiện đại cùng khả năng pressing khiến bất kỳ đối thủ nào cũng gặp khó khăn. Chính vì vậy, nhiều chuyên gia nhận định đây là trận chung kết có chất lượng chuyên môn cao nhất trong nhiều kỳ World Cup gần đây. Argentina, sức mạnh của bản lĩnh và kinh nghiệm. Chiến thắng trước tuyển Anh thêm một lần khẳng định điều mà cả thế giới đã chứng kiến suốt nhiều năm qua. Argentina là đội bóng càng chơi ở những trận lớn càng nguy hiểm. Họ không phải lúc nào cũng áp đảo về thời lượng kiểm soát bóng, cũng không phải đội ghi nhiều bàn thắng nhất giải. Nhưng họ sở hữu phẩm chất mà mọi nhà vô địch đều cần có: sự bình tĩnh trước áp lực. Bị dẫn bàn không đồng nghĩa với mất phương hướng. Ngược lại, Argentina càng kiên nhẫn hơn, tiếp tục triển khai bóng theo đúng kế hoạch và chờ thời cơ để tung ra đòn quyết định. Đó là dấu ấn rất rõ của Lionel Scaloni. Trong nhiều năm dẫn dắt Albiceleste, ông đã xây dựng một tập thể không phụ thuộc hoàn toàn vào cảm hứng của một cá nhân. Messi vẫn là trung tâm, nhưng xung quanh anh luôn có những mắt xích sẵn sàng tạo khác biệt. Enzo Fernandez mang đến sự sáng tạo và khả năng xâm nhập từ tuyến 2. McAllister giữ nhịp và kết nối các tuyến. Rodrigo de Paul hoạt động không biết mệt mỏi để cân bằng giữa tấn công và phòng ngự. Lautaro Martinez cùng Julian Alvarez luôn sẵn sàng kết thúc những cơ hội được tạo ra. Chính chiều sâu đội hình ấy giúp Argentina trở nên khó lường hơn rất nhiều so với kỳ World Cup trước. Tây Ban Nha, đại diện của bóng đá hiện đại. Nếu Argentina chinh phục đối thủ bằng bản lĩnh, thì Tây Ban Nha lại tạo nên sự khác biệt nhờ hệ thống chiến thuật. Họ là đội bóng kiểm soát không gian rất tốt. Mỗi cầu thủ đều hiểu chính xác mình cần di chuyển ở đâu khi có bóng và khi mất bóng. Khả năng pressing ngay sau khi mất quyền kiểm soát giúp Tây Ban Nha liên tục giành lại bóng ở phần sân đối phương, qua đó duy trì áp lực trong phần lớn thời gian thi đấu. Điều đáng sợ hơn là họ không còn kiểm soát bóng chỉ để cầm bóng. Các đường chuyền đã trở nên trực diện hơn, tốc độ chuyển trạng thái nhanh hơn, những pha xâm nhập vòng cấm cũng đa dạng hơn. Chính sự thay đổi đó khiến Tây Ban Nha trở thành một trong những đội bóng có hiệu quả tấn công cao nhất giải đấu. Với nền tảng thể lực sung mãn cùng dàn cầu thủ trẻ giàu khát khao, họ đủ khả năng gây sức ép liên tục lên bất kỳ hàng phòng ngự nào. 3 điểm nóng sẽ quyết định chức vô địch.
Theo góc nhìn chiến thuật, trận chung kết nhiều khả năng sẽ được quyết định ở 3 khu vực. Thứ nhất là khu trung tuyến. Nếu Enzo Fernandez, Mac Allister và De Paul kiểm soát được nhịp độ, Argentina sẽ có điều kiện đưa trận đấu về đúng tốc độ mà họ mong muốn. Ngược lại, nếu Tây Ban Nha pressing thành công và cắt đứt mối liên kết giữa Messi với tuyến giữa, đại diện châu Âu sẽ chiếm ưu thế. Thứ hai là cuộc đấu ở hai hành lang cánh. Tây Ban Nha thường tạo ra rất nhiều cơ hội từ những tình huống kéo giãn đội hình đối phương trước khi đưa bóng vào trung lộ. Trong khi đó, Argentina lại rất nguy hiểm ở các pha chuyển trạng thái nhanh sau khi đoạt bóng. Đội nào khai thác tốt hơn các khoảng trống ở hai biên sẽ có nhiều cơ hội giành chiến thắng. Cuối cùng là khoảnh khắc của các ngôi sao. Những trận chung kết thường không xuất hiện nhiều cơ hội rõ ràng. Vì vậy, chỉ một pha xử lý xuất thần của Messi, một cú dứt điểm của Lautaro Martinez hay một tình huống tỏa sáng từ các ngôi sao Tây Ban Nha cũng đủ quyết định số phận chiếc cúp vàng. Dự đoán của Skyview Football. Nếu nhìn vào phong độ xuyên suốt giải đấu, đây là trận chung kết rất cân bằng. Tây Ban Nha nhìn hơn về sức trẻ, cường độ thi đấu và khả năng kiểm soát thế trận. Argentina lại vượt trội về kinh nghiệm, sự lì lợm và bản lĩnh ở những thời điểm quyết định. Nếu Tây Ban Nha ghi bàn sớm, họ có thể buộc Argentina phải thay đổi cách tiếp cận. Nhưng nếu trận đấu kéo dài với thế cân bằng, lợi thế tâm lý nhiều khả năng sẽ nghiêng về nhà đương kim vô địch. Đội đã nhiều lần chứng minh khả năng bùng nổ ở giai đoạn cuối trận. Đây sẽ là trận chung kết mà mỗi chi tiết chiến thuật, mỗi quyết định thay người và từng khoảnh khắc tỏa sáng của các ngôi sao đều có thể thay đổi lịch sử. Dự đoán của Skyview Football. Argentina 2-1 Tây Ban Nha sau 120 phút thi đấu. Trong một trận chung kết căng thẳng, nơi bản lĩnh và kinh nghiệm có thể trở thành yếu tố tạo nên sự khác biệt. Dù kết quả cuối cùng ra sao, Mỹ World Cup 2026 cũng đã mang đến một hành trình đầy cảm xúc với những màn lội ngược dòng, những bất ngờ và những trận cầu đỉnh cao xứng đáng đi vào lịch sử. Còn theo bạn, Argentina sẽ bảo vệ thành công ngôi vô địch hay Tây Ban Nha sẽ mở ra một kỷ nguyên mới của bóng đá thế giới? Hãy để lại dự đoán tỷ số, cầu thủ sẽ ghi bàn và người xứng đáng nhận danh hiệu cầu thủ xuất sắc nhất trận chung kết ở phần bình luận. Nếu yêu thích những video phân tích chiến thuật chuyên sâu, bình luận sau trận và các câu chuyện hấp dẫn về World Cup 2026, đừng quên like, đăng ký kênh Skyview Football và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những video mới nhất. Xin cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng Skyview Football. Hẹn gặp lại trong chương trình phân tích sau trận chung kết World Cup 2026, nơi chúng ta sẽ cùng nhìn lại khoảnh khắc đội tuyển bước lên đỉnh cao của bóng đá thế giới.